Mến chào tất cả các anh chị em thi huynh thi ú và các anh chị em yêu thơ ở trên trang câu lạc bộ. Hôm nay Nguyễn Minh sẽ ngâm bài thơ Người con gái Việt Nam của Tố Hữu tới tất cả các quý vị khán giả. Xin các quý vị khán giả và các thi huynh thi ú cổ vũ cho Nguyễn Minh ạ. Bài thơ của Tố Hữu rất hay, nói về người con gái Việt Nam diễn cảm kiên cường bất khuất. Thank you.
sông thu bồn giọng hát đò đưa. Cả nước cho em tất cả. Máu tiết máu cho lại hồng đôi má, cho mái tóc em xanh lại ngày xuân. Cho thịt da em ngại nở trắng ngần, em sẽ đứng trên đôi chân tuổi trẻ, đôi gót đỏ lại trở về quê mẹ. Em sẽ đi trên đường ấy thanh thang, như những ngày xưa rực rỡ sao vàng. Ôi đôi mắt của em nhìn rất đẹp, hãy sáng mai niềm tin. Hỡi em người con gái Việt Nam.